11 giờ đêm, tôi ra khỏi nhà nghỉ. Tôi say, đầu óc quay cuồng. Tôi nhìn quanh cố tìm một chiếc xe ôm nhưng không có. Tôi loạng choạng lần đi trên đường phố vắng ngắt. Đêm cuối thu gió thổi lạnh làm tôi càng choáng váng quay cuồng. Không phân biệt được nổi phương hướng nữa, tôi cứ thế lảo đảo bước đi như một kẻ mộng du. Bỗng toàn thân tôi ớn lạnh. Tôi rùng mình, một luồng khí nóng thốc lên. Tôi vội vàng vịn vào một gốc cây nhưng không được. Tôi khuỵu xuống. Bỗng có ai đó đỡ lấy người tôi. Tôi ôm choàng lấy cổ người ấy và cứ thế nôn thốc nôn tháo. Gần sáng tôi tỉnh dậy, thấy mình đang nằm trên một chiếc giường lạ trong căn phòng lạ. Trên người đắp một chiếc chăn mỏng. Đầu đau như búa bổ, cổ họng khô đắng. Một mùi hôi không sao chịu nổi từ chiếc chăn mỏng đắp trên người xông lên, làm tôi phải tung chăn ngồi dậy. Nhìn xuống bộ váy mình đang mặc, trời ơi, nó loang lổ những vết bẩn của trận nôn đêm qua. Mặc dù đã được lau sạch, nhưng mùi hôi vẫn cứ từ đó thoảng ra. Tôi nhìn ra góc phòng. Một chàng trai đang ngủ gục trên bàn, mặt úp lên trên quyển sách đang mở rộng. Tôi hiểu, đêm qua anh đã ngồi đọc sách suốt đêm để nhường chiếc giường duy nhất cho tôi. Nhìn lên giường, chiếc túi sách của tôi vẫn vứt lăn lóc ở đấy. Tôi vội vàng mở chiếc túi sách ra để kiểm tra lại. 200 đô, con dê già trả cho tôi vẫn còn, di động vẫn còn. Tôi chợt thấy ân hận vì mình đã nghi ngờ một tấm lòng đã cứu giúp mình. Đứng soi mình trước một tấm gương nhỏ treo trên tường, tôi bỗng có cảm giác kinh tởm chính mình. Son phấn lòe loẹt, sống áo nhão nát bẩn thỉu, và khi nhìn xuống ngực mình, mặt tôi bỗng đỏ lên. Tôi xấu hổ. Đôi bầu vú căng tròn mịn màng của tôi hiện lên mờ mờ qua làn vải mỏng không xu chiêng. Tôi kéo váy nhìn xuống. Trời ơi, không quần lót. Tối qua tôi đã nằm ở đây với bộ dạng như thế này hay sao? Tôi nhìn nhanh về phía người thanh niên. Anh ta vẫn đang ngủ ngon lành. Hoảng sợ, tôi vớ lấy chiếc áo của anh ta vắt trên chiếc ghi đông xe đạp cà tàng, vội khoác vào người rồi rón rén ra khỏi nhà, khép cửa lại. Về đến nhà, việc đầu tiên là tôi vào phòng tắm. Dòng nước nóng xối khắp cơ thể làm cho tôi tỉnh táo hẳn. Những sự việc hồi hôm lại hiện về trong đầu như một đoạn phim quay chậm. Cảnh đầu tiên là một bộ mặt bự thịt và mỡ đang rúc mặt vào ngực tôi mà mút, mà liếm. Tiếng mút của hắn tòm tọp như tiếng lợn đói đang sục cám. Rồi đến cảnh bàn tay thô bỉ của lão cuồng loạn cào cấu, vần vò khắp cơ thể. Rồi cảnh đôi môi thâm xịt của lão như hai miếng thịt trâu hôn hít khắp cơ thể tôi, ngực, cổ, má, và cuối cùng là áp vào môi tôi. Cái lưỡi dài, trơn ướt như lưỡi rắn lùa vào sâu trong miệng. Đến đây thì tôi thấy lợ ở cổ họng. Thế là tôi lại nôn thốc nôn tháo ra chậu rửa. Tôi cứ thế đứng im dưới vòi hoa sen để mặc cho dòng nước xối vào mình. Đôi bàn tay vô thức cứ kỉ cọ mãi những chỗ cơ thể tôi bị nhơ bẩn. Tôi muốn rửa sạch, tôi muốn tẩy sạch. Trời ơi, tôi có rửa sạch được không? Tôi có tẩy sạch được không? Hai dòng nước mắt bất giác lăn xuống môi mặn đắng. Tôi đã gặp cảm giác này một lần trong đời. Đó là lần đầu tiên khi tôi đi khách. Lần ấy sau khi xong việc cầm tiền, tôi chạy vào buồng tắm, cầm lấy cái vòi hoa sen cứ xả mãi nước vào chỗ ấy. Vừa xả tôi vừa khóc nức nở. Nhưng cái cảm giác ấy đã chết trong tôi từ lâu lắm rồi. Bây giờ thậm chí sau khi xong việc, có nhiều khi tôi cũng chẳng thèm tắm rửa. Thế mà sao hôm nay cảm giác ấy lại bỗng nhiên sống lại. Đoạn cuối của cuốn phim quay chậm là một căn phòng nhỏ tồi tàn, hầu như không có một thứ vật dụng gì. Cảnh một người thanh niên đang bế tôi đặt lên giường. Một bên vai váy của tôi trễ xuống để lộ ra bầu vú căng tròn, mịn màng với chiếc núm vú hồng tươi bé bé. Lúc đặt tôi lên giường, chiếc váy của tôi bị tốc lên để thể hiện ra một cặp đùi thon dài trắng muốt, và dịch lên một tí nữa.
Cảnh ánh mắt của chàng thanh niên hơi dừng lại ở đó, một chút thôi. Rồi anh ta lấy tay kéo lại chiếc váy cho tôi. Những cảnh ấy cứ lần lượt hiện ra trong đầu. Tôi cứ đứng im lặng dưới vòi nước, kỳ cọ một cách vô thức cho đến khi tôi thấy người lạnh buốt. Nước nóng trong bình nóng lạnh hết từ lúc nào mà tôi không biết. Tắm xong tôi ra giường ngồi. Mắt tôi chạm vào chiếc áo của anh mà tôi vứt ở trên giường lúc về nhà. Cầm lấy cái áo, tôi lục túi, thấy một chiếc thẻ sinh viên và một tờ giấy bạc 10.000. Chẳng lẽ anh ta chỉ có từng tiền này thôi sao? Tôi băn khoăn tự hỏi. Cầm tấm thẻ sinh viên, tôi cứ thế ngắm mãi ảnh anh trên chiếc thẻ. Tôi tắt đèn, mang chiếc áo của anh chui vào chăn đi ngủ. Ôm chiếc áo vào ngực, một mùi đàn ông lạ lắm, nồng nồng, chua chua, phảng phất ôm trọn lấy cơ thể tôi. Tôi đã ôm không biết bao nhiêu người đàn ông trong tay. Thế mà sao đến tận đêm nay tôi mới biết mùi đàn ông thật là quyến rũ. Tôi cứ thế thiếp đi trong giấc mơ nhẹ nhàng. Sáng hôm sau tỉnh dậy, việc đầu tiên tôi làm là đi giặt chiếc áo của anh. Cũng lạ, đã từ rất lâu rồi. Lâu đến cái mức tôi không thể nhớ lần cuối cùng mình giặt quần áo là khi nào. Quần áo của tôi đều mang ra hiệu giặt là. Thế mà hôm nay tôi lại tự tay ngồi giặt cái áo ấy cho anh. Ngày xưa khi còn nghèo khổ, chẳng bao giờ tôi có thể nghĩ rằng được giặt một chiếc áo đàn ông là một hạnh phúc. Thế mà bây giờ khi đã có tiền, cái giấc mơ nho nhỏ đó lại trở thành mong manh như một chiếc bong bóng xà phòng. Giặt xong tôi phơi khô rồi lả chiếc áo cho phẳng. Đến chiều tôi trang điểm cẩn thận, mặc một chiếc váy tôi thích nhất. Chiếc váy này tôi chỉ dùng khi đi với những khách quen thật sang trọng. Tôi đứng xoay người trước gương, tỉ mẩn sang sửa từng tí một, cho đến khi cảm thấy chính mình cũng phải mê mình. Để chiếc áo của anh vào một cái túi ni lông, tôi phóng xe đến nhà anh. Khi chỉ còn cách nhà anh vài chục mét, tự nhiên tôi lại thấy ngần ngại. Tôi đỗ xe vào một quán cà phê xê xế trước nhà anh, tìm một chỗ có thể nhìn về phía căn nhà. Một cảm giác lạ lắm ùa đến xâm chiếm lấy tôi, một cảm giác bâng khuâng hồi hộp, một chút gì ngần ngại, một chút ít thẹn thùng. Chao ôi, mi sống lại rồi ư? Mi đã chết 3 năm nay rồi, sao đến hôm nay tự dưng mi lại tỉnh lại? Cái cảm giác bâng khuâng của một buổi hẹn hò. Người tôi run lên, cắn chặt lấy môi. Tôi hấp tấp ra khỏi quán, bỏ lại cốc cà phê mà tôi chưa hề uống. Phải đến mấy ngày liền, tôi tự đấu tranh với mình. Ngày nào tôi cũng xách cái áo đi đến, nhưng đến nửa đường thì tôi lại quay về. Tôi sợ, một nỗi sợ vô hình đeo bám lấy tôi. Đã có lúc tôi tự bảo với mình, thôi, không trả lại cái áo nữa, mình hãy giữ lại làm một vật kỷ niệm trong cuộc đời. Nhưng còn chiếc thẻ sinh viên, không thể nào trả lại cho anh chiếc thẻ. Đêm nào tôi cũng ôm chiếc áo của anh đi ngủ. Chiếc áo như một cánh bèo, cho một chiếc bọt nước là tôi bám vào. Đến Chủ nhật, tôi lại quyết định đến nhà anh. Sau khi trang điểm cẩn thận, tôi xách cái túi ra xe. Vừa đến cửa tôi lại dừng lại, quay vào nhà, đứng soi mình trước gương một lần nữa. Không được, tôi tự nhủ. Chắc chắn anh ấy đã biết mình là ai. Đừng để anh ấy có cảm giác xấu về mình hơn nữa. Tôi vội vàng tẩy hết trang điểm, thay chiếc váy đẹp nhất của mình bằng một chiếc váy tôi vẫn mặc ở nhà. Đứng trước gương tôi vẫn thấy mình chưa ổn. Sao đã mặc chiếc váy xấu nhất rồi mà trông mình vẫn như một con điếm thế này? Tôi tự hỏi mà nước mắt tôi trào ra. Mình đích thị là một con điếm chứ còn gì nữa. Cái từ con điếm chưa bao giờ vang lên bên tai tôi. Tôi thuộc diện gái gọi cao cấp. Đến với tôi toàn những đại gia có học thức, có chức vụ và toàn là những người lịch lãm. Họ đua nhau cưng nựng, chiều chuộng tôi. Thậm chí với tôi, chưa bao giờ những người ấy nói với tôi về vấn đề tiền bạc. Xong việc họ bí mật nhét tiền vào túi xách của tôi lúc nào tôi cũng chẳng biết. Nói gì đến hai từ con điếm. Hôm nay anh đã nói với tôi hai từ đó,
bằng một ngôn ngữ không lời. Tôi mở tủ quần áo, tìm thử xem mình có chiếc quần nào không. Tôi không thấy một chiếc quần nào cả. Tôi vớ lấy xe phóng ra một cửa hàng thời trang nổi tiếng, định mua một bộ quần bò. Nhưng đến cửa rồi nghĩ thế nào tôi lại quay ra. Tôi phóng xe đến phố Trần Nhân Tông, phố chuyên bán những bộ quần áo may sẵn, loại bình dân, mua mấy chiếc quần bò, vài chiếc áo sơ mi và 2 chiếc áo khoác. Mặc những bộ quần áo bình dân vào, tôi thấy tự tin lên hẳn. Lần này tôi phóng đến thẳng cửa nhà anh, tôi gõ cửa. Cửa mở, anh nhìn tôi bằng con mắt lạ lùng. Anh không nhận ra tôi, mặt tôi nóng bừng, tôi lúng túng tự giới thiệu. Em chào anh, em là con bé hôm nọ say rượu được anh giúp đỡ. Anh lên một tiếng, tay vỗ lên đầu như thể sực nhớ ra. Anh vui vẻ. Anh nhớ ra rồi, vào đi em. Tiếng em của người anh mới ngọt ngào làm sao. Trước khi đến đây, tôi cứ nghĩ anh sẽ gọi tôi bằng một tiếng chị đầy xã giao vô hồn. Nhưng như thế cũng vẫn còn tốt cho tôi lắm rồi. Tôi sợ nhất anh sẽ gọi tôi bằng một tiếng cô đầy khinh bỉ. Tôi vào trong nhà, anh kéo ghế mời tôi ngồi. Rất tự nhiên anh bảo: Em ngồi đây để anh chạy ra ngoài hàng mua mấy chén nước. Nhà anh chẳng có ấm chén gì đâu, khách đến đều ra quán. Thế em uống trà nóng hay là trà đá? Để có thể kéo dài được cuộc gặp mặt và để cho tự nhiên nên tôi cũng không từ chối. Dạ, anh cho em xin một cốc trà đá. Anh chạy ra ngoài mua nước. Tôi ngồi ngắm căn phòng. Một căn phòng người ta vẫn làm cho sinh viên nghèo thuê. Đồ đạc chẳng có gì. Thứ đáng giá nhất là một chiếc xe đạp cà tàng. Còn thứ đáng giá nhì thì đó chính là sách. Chỗ nào cũng thấy sách, trên giường, trên bàn, trên ghế, trên giá sách, thậm chí còn cả dưới gầm giường. Tôi cúi xuống nhặt một cuốn sách nằm ở dưới gầm giường thì anh về. Thấy thế anh cười, nụ cười cởi mở và đáng mến làm sao. Thực ra những người đàn ông đến với tôi, người nào cũng cười. Họ cười để mong lấy lại được nụ cười từ tôi, hoặc họ cười vì mong lấy được tôi một thứ mà họ vẫn mong muốn, sự cuồng nhiệt, những nụ cười đầy mục đích. Còn anh, có lẽ đây là lần đầu tiên tôi nhận được một nụ cười không mục đích từ một người đàn ông. Em cứ để đấy cho anh. Anh lại cười. Đàn ông mà, bừa bãi quá phải không? Tôi lấy chiếc áo của anh ra, đưa trả lại cho anh. Em gửi lại anh chiếc áo. Anh cho em xin lỗi đã lấy áo của anh mà không hỏi. Mà lúc đi cũng chẳng có lấy một lời cảm ơn. Tại vì tối hôm ấy trông em nhếch nhác quá. Tôi lúng túng giải thích. Chúng tôi ngồi nói chuyện một lúc nữa, toàn những chuyện linh tinh không đầu, không đuôi. Rồi tôi đứng dậy xin phép ra về. Anh tiễn tôi ra ngoài cửa. Lúc tôi chào anh lần cuối thì anh mới nói một câu: Lần sau em đừng có uống rượu nhiều như thế nữa đi. Tôi cúi mặt, cắn chặt môi để khỏi bật khóc. Tôi vội vàng nổ máy phóng vụt đi như một kẻ chạy trốn. Sau cái lần đến trả áo cho anh, rất lâu sau tôi không gặp lại anh nữa. Tôi rất muốn đến nhưng lại sợ, và lại cũng chẳng có lý do gì. Tôi chôn chặt hình ảnh anh vào trong lòng, cố xua đuổi một cái gì đó rất mong manh, không rõ hình hài. Nhưng không được. Thật tình cờ tôi lại gặp anh. Lần ấy tôi đi với một đại gia. Hai chúng tôi đang ngồi ở một quán cà phê thì anh và mấy người bạn bước vào. Nhìn thấy anh tôi hoảng hốt, vớ lấy một tờ báo đưa lên định giả vờ đọc để che mặt nhưng không kịp. Anh đã nhìn thấy tôi thấy anh sững lại. Mắt anh gặp mắt tôi một giây thôi, rồi mặt anh lại bình thản trở lại. Anh đi lướt qua chiếc bàn tôi ngồi, không hề quay lại, đi thẳng ra chỗ mấy người bạn. Con tim tôi nhói buốt. Sao phũ phàng vậy hả ông trời? Tôi không thể ngồi lại được nữa, bèn đứng dậy, bảo với người đang đi cùng tôi: Ta về thôi anh. Sao hôm nay em lạ thế? Vị đại gia của tôi âu yếm hỏi. Hay em muốn đi đâu để anh đưa em đi? Tôi lo lắng liếc vội về chiếc bàn của anh. Quán cà phê nhỏ lại yên tĩnh. Những lời của khách hàng của tôi nghe rõ mồn một. Tôi hạ thấp giọng nói với anh ta: Anh cho em xin lỗi, đêm nay em thấy mệt.
Để hôm khác em bù cho anh có được không? Chán thật. Khách hàng của tôi thở dài đứng dậy. Thôi vậy, nhưng ngày mai em phải bù gấp đôi đấy nhá. Trời ơi, sao lão ta lại nói to như vậy? Hai chúng tôi đi ra, sau gáy tôi nong nóng, hay anh đang nhìn theo tôi? Ra đến ngoài đường, khách hàng của tôi muốn đưa tôi về nhà bằng xe ô tô của lão, nhưng tôi từ chối. Tôi nói tôi sẽ gọi taxi nhưng lão không chịu. Nhùng nhằng một lúc, cuối cùng lão ôm ghì tôi một cái rồi mới chịu lên xe bỏ đi. Lão đi rồi, tôi sang ngồi ở một hàng nước bên kia đường đợi anh. Tôi không biết tại sao tôi lại hành động như vậy. Đêm nay tôi đã bỏ mất $200 để đợi một cái gì mà chính tôi cũng không biết. Rất lâu sau bọn anh mới ra. Thấy anh ra tôi đứng lên. Anh nhìn thấy tôi nghe thấy anh nói với các bạn. Thôi chúng mày về trước đi, tao có việc phải đi đằng này một lúc. Anh đợi cho lũ bạn đi khuất mới dắt xe sang bên đường gặp tôi. Tôi đứng im cúi mặt không dám nhìn anh, tay mân mê quai chiếc túi xách. Phải một lúc sau tôi mới nghe thấy tiếng anh hỏi nhỏ. Em bỏ khách để đợi anh à? Dạ vâng. Tôi đáp nhỏ và không thể nhận ra giọng của mình. Một âm thanh run rẩy đầy lo sợ. Tôi chắc anh nhận ra điều ấy nên tay anh nhẹ nắm lấy tay tôi. Chúng tôi dắt xe im lặng đi bên nhau chẳng biết nói gì. Mà tôi cũng chẳng cần anh nói. Tôi chỉ cần anh nắm lấy tay tôi và tôi có thể đi với anh đến cùng trời cuối đất. Đi ngang qua công viên anh bảo tôi. Hay ta vào trong này ngồi chơi một lúc nhé? Dạ vâng. Tôi lại vâng rồi im lặng theo anh đi vào công viên. Trong giới gái gọi cao cấp, tôi là người rất nổi tiếng. Tôi nổi tiếng không chỉ vì nhan sắc mà còn nổi tiếng vì sự lịch thiệp trong giao tiếp, sự tinh tế trong nói chuyện. Rất nhiều lần các đại gia thuê tôi đi không phải vì mục đích tình dục, mà vì mục đích xã giao với các bạn hàng, và lần nào họ cũng rất hãnh diện khi được đối tác khen ngợi. Trời ơi, ông anh kiếm đâu ra một cô bồ vừa xinh đẹp lại vừa tinh tế đến thế này? Vậy mà sao hôm nay tự nhiên tôi lại ngậm hột thị. Chúng tôi dựa xe vào gốc cây, ngồi xuống một chiếc ghế đá. Anh nhìn ra ngoài hồ rồi bỗng hỏi tôi. Đêm nay để đợi anh em mất bao nhiêu? Dạ khoảng $200-300 gì đó. $200-300? Anh kêu lên kinh ngạc. Anh xoay hẳn người lại nhìn sâu vào mắt tôi. Liệu có đáng không hả em? Người tôi run bắn lên. Không thể tự chủ được nữa, tôi ôm choàng lấy anh. Nước mắt trào ra, tôi run rẩy. Đáng lắm anh ạ. Anh ôm lấy tôi rồi lặng lẽ thở dài. Chúng tôi cứ thế ngồi ôm nhau. Tôi siết chặt lấy anh như sợ anh bay mất. Còn anh, tay anh vòng ôm lấy lưng tôi bất động. Sau đêm ấy, thỉnh thoảng chúng tôi lại đi chơi với nhau. Không bao giờ anh hỏi về công việc của tôi. Tôi biết anh sợ tôi đau lòng và mặc cảm. Còn về phần tôi, mỗi lần đến nhà anh tôi luôn ăn mặc giản dị, không son phấn. Từ khi yêu anh đã cho tôi những niềm vui nho nhỏ mà trước đó tôi không hề có. Đó là được chăm sóc anh. Tôi luôn được đàn ông chăm sóc và lấy làm thích thú về điều đó. Nhưng bây giờ tôi mới biết rằng được chăm sóc người đàn ông mình yêu thích còn thích thú hơn nhiều. Một buổi chiều tôi đang ở nhà lúi húi nấu cơm thì có điện thoại gọi đến. Tôi mở máy ra nghe rồi lo lắng liếc vội về phía anh đang ngồi đọc sách bên bàn. Bất chợt tôi gặp ánh mắt anh cũng đang nhìn về phía tôi. Anh đứng dậy đi ra ngoài đường. Tôi vội vàng nắm tay anh rồi nói to vào điện thoại. Ngay bây giờ à? Không được rồi, tối nay em có hẹn. Nói xong tôi tắt máy ngay. Anh im lặng một lúc rồi hỏi tôi giọng khó nhọc. Em có khách hẹn đấy à? Vâng. Tôi nói lý nhí, anh quay mặt đi. Lúc anh quay lại, tôi thấy nước mắt anh lưng tròng. Tôi ôm chặt lấy anh, giọng anh đầy giận dữ. Anh là một thằng vô dụng. Anh đúng là một kẻ khốn nạn. Hai tay anh ôm lấy đầu. Là một thằng đàn ông mà không lo được cho người yêu của mình.
Tôi quỵ sụp xuống ôm lấy chân anh, vùi sâu mặt mình vào lòng anh, vai tôi rung lên. Khi tôi ngước lên nhìn anh thì mặt tôi cũng đẫm nước mắt. Anh cúi xuống nhìn tôi. Bất giác, một giọt nước mắt của anh nhỏ xuống, mặt tôi nóng hổi. Ôi, giọt nước mắt đàn ông. Anh... Tôi kêu lên. Nếu bây giờ anh bảo em thôi, em sẽ thôi ngay. Anh đỡ tôi đứng dậy đau đớn. Anh bảo em thôi ư? Vậy em lấy gì để sống đây? Anh có nuôi nổi em không? Anh gỡ tay tôi ra, đẩy tôi ra cửa. Thôi em hãy đi đi, xong việc nhớ quay về đây, anh đợi. Tôi lên xe. Rất muộn tôi mới trở về nhà anh. Anh vẫn đang đợi tôi. Nhìn mâm cơm còn nguyên trên bàn, tôi lại muốn khóc. Mâm cơm đã nguội tanh. Tôi dịu dàng nói với anh. Anh để em hâm nóng lại các thứ rồi chúng mình cùng ăn. Tôi vội vàng bắt bếp hâm lại thức ăn. Anh không thể không biết, với loại gái gọi tầm cỡ 200-300 đô một đêm như tôi, mỗi lần đi khách là một lần tiệc rượu. Sao anh vẫn đợi tôi về cùng ăn? Chúng tôi ngồi cùng ăn với nhau. Mặc dù đã rất no rồi, nhưng tôi vẫn cố gắng ăn cùng anh, cho anh cảm thấy vui lòng. Anh có hiểu điều ấy không, anh yêu của em? Ăn xong tôi thu dọn bát đĩa, còn anh mang bộ ấm chén đi rửa để pha trà. Tôi ngăn anh lại. Anh để đấy để em rửa cho. Nói rồi tôi giằng lấy bộ ấm chén, bỏ bát đĩa lại, rửa trước ấm chén để đi pha trà cho anh. Tôi thấy anh cắn môi. Anh hiểu, tôi đang cố gắng bù đắp lại những cái mà đêm nay anh đã phải chịu đựng. Rửa bát xong tôi đi ra khép cửa lại, rồi đến ngồi vào lòng anh. Hơn 2 tháng từ ngày tôi yêu anh, tôi chưa bao giờ dám sàm sỡ với anh. Tôi không muốn để hình ảnh một người con đĩ hằn vào trong tâm trí của anh. Ngược lại, anh cũng không bao giờ sàm sỡ với tôi. Có lẽ anh muốn tôi hiểu rằng anh không bao giờ coi tôi là một con đĩ. Thậm chí chúng tôi cũng chưa hề hôn nhau. Hành động thân mật nhất của chúng tôi là ôm lấy nhau, nhưng cũng chỉ trong những lúc thật xúc động, như buổi chiều nay chẳng hạn. Còn thì chúng tôi thường chỉ nắm lấy tay nhau và im lặng. Nhưng đêm nay thì tôi thương anh quá. Cứ nghĩ đến những giọt nước mắt đàn ông bỏng rẫy của anh nhỏ lên mặt tôi là tôi không sao chịu đựng nổi. Anh ơi, anh đau đớn lắm phải không? Còn em cũng đau đớn lắm. Biết lấy gì bù đắp cho anh đây? Tôi cố nén đau buồn, rót một chén nước, tươi cười nâng lên miệng anh. Anh uống đi để cho em uống với. Hai chúng mình uống chung một chén anh nhé. Anh nhìn tôi cười tươi, nhưng đôi mắt anh làm sao mà âm u đến vậy. Đột nhiên anh bế bổng tôi lên, đặt tôi lên giường. Anh điên cuồng hôn lên khắp cơ thể tôi. Bàn tay anh run rẩy lần mở từng chiếc cúc áo trên ngực tôi. Tôi nắm tay anh giữ lại. Đừng anh. Tôi thì thầm van xin. Bàn tay anh lập tức dừng lại. Anh nhìn sâu, rất sâu vào mắt tôi. Em không muốn. Nước mắt tôi trào ra. Không phải là em không muốn, mà chính anh không muốn anh ơi. Nhìn vào mắt anh em biết anh định dùng cách này để làm dịu đi nỗi đau trong em. Em biết ơn anh nhiều lắm. Trong con mắt âm u kia không có lấy một đốm nhỏ của dục vọng, không có lấy một tia nhỏ của khao khát. Anh định lừa em để em có được một cảm giác hạnh phúc trong cái tình yêu đau đớn này. Trời ơi, em đã cố che giấu đi nỗi đau đớn của mình. Sao anh vẫn nhận ra? Tôi thầm kêu lên. Anh ơi, em khao khát lắm, em thèm muốn lắm. Em chỉ mong có một ngày em được tự tay mình cởi bỏ hết quần áo, để khoe tấm thân như ngọc như ngà của em trước mắt anh. Để được nhìn thấy trong mắt của anh ngọn lửa đam mê rừng rực cháy. Để được tan vào trong anh cùng với tình yêu của mình. Để được rên lên trong sung sướng và hạnh phúc. Em muốn dâng hiến cho anh chỉ nhân danh tình yêu, chứ không phải vì bất kỳ một thứ gì khác. Anh hãy đợi, ngày ấy nhất định sẽ đến. Hãy tha lỗi cho em.
Quý vị thân mến, truyện ngắn Chồng Nhặt có sức cuốn hút và khai thác sâu về tâm lý nhân vật nữ, một người phụ nữ đang tìm kiếm một chút ấm áp, tình yêu thương và sự an toàn giữa cuộc sống đầy khó khăn và mất mát. Nội dung của câu chuyện khiến người đọc dễ dàng cảm nhận được sự cô đơn, đau khổ và mong muốn thoát khỏi tình cảnh hiện tại, cảm giác bị lạc lõng trong cuộc sống và khao khát một điều gì đó thật sự có ý nghĩa để bám víu. Nhân vật nữ chính, dù sống trong môi trường đầy cạm bẫy và xô bồ, vẫn giữ trong mình một phần khát khao về tình cảm chân thật, về một sự kết nối con người thực sự. Câu chuyện khắc họa rõ sự giằng xé nội tâm của nhân vật khi đối diện với những lựa chọn và những gì đã xảy ra trong cuộc đời cô. Qua những chi tiết nhỏ như việc cô giữ lại chiếc áo của người thanh niên, hay cảm giác ngại ngùng và xấu hổ khi quay lại gặp anh, người đọc có thể thấy được sự mâu thuẫn, đấu tranh nội tâm và cuối cùng là mong muốn tìm thấy sự an lành trong một mối quan hệ thực sự. Mặc dù câu chuyện có nhiều tình tiết mang kịch tính và đôi khi là nặng nề, nhưng nó cũng cho thấy một góc nhìn rất con người, rất thật về những điều mà một người có thể trải qua trong hành trình tìm kiếm tình yêu và ý nghĩa của cuộc đời. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Hạnh phúc con người của tác giả Nguyễn Thế Duyên qua diễn đọc của Thu Hà. Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Cuộc gặp gỡ định mệnh. Câu chuyện kể về Hùng, một thầy giáo tin học vừa mới nhận phụ trách lớp ôn thi quốc tế. Khi làm quen với học sinh, anh gặp Hà An, con gái của người yêu cũ Hà Phương, và đã giúp cô đạt giải trong kỳ thi này. Vào buổi tối, cả nhà Hùng đang quây quần bên mâm cơm. Khi nhắc đến việc Hà An là con gái của Hà Phương, mẹ Hùng nổi giận. Con còn nhắc đến người bạc bẽo ấy làm gì nữa? Bữa cơm bỗng trở nên nặng nề. Hùng buông bát đũa lặng lẽ về phòng. Trong căn phòng nhỏ, anh nhìn chăm chăm vào bức ảnh của Hà Phương, nhớ lại những kỷ niệm đau lòng và tình yêu chưa bao giờ phai nhạt. Vết thương lòng anh dường như chưa bao giờ thực sự lành. Ngày đó, trong một mùa hè cuối năm đại học, anh đã gặp Hà Phương trong hoàn cảnh đặc biệt. Anh đã hiến máu cứu sống cô khi cô đang nguy kịch. Sau đó tình cảm giữa hai người nảy nở, nhưng bị ngăn cản bởi mẹ của Hà Phương. Mối tình giang dở ấy để lại trong lòng anh một nỗi đau âm ỉ suốt mười mấy năm trời. Cuộc đời và những biến cố đã đưa đẩy Hùng và Hà Phương gặp lại nhau trong hoàn cảnh không ngờ tới. Hà Phương và Hùng sẽ nói gì với nhau sau mười mấy năm xa cách? Tình yêu và lòng kiêu hãnh có thể hòa hợp để làm lành những vết thương lòng. Liệu họ có thể nối lại tình xưa, vượt qua mọi rào cản để tìm thấy hạnh phúc? Câu chuyện có diễn biến như thế nào? Qua diễn đọc của Thu Hà, mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Cuộc gặp gỡ định mệnh. Một buổi chiều nắng vàng nhạt, cả lớp ồn ào im bặt khi một người đàn ông vào phòng với đôi nạng gỗ. Chào các em. Anh tươi tỉnh, vẫy tay ra hiệu cho học sinh ngồi xuống. Cẩn thận xếp đôi nạng gỗ ra bên mép bàn. Ngồi xuống ghế, anh tự giới thiệu. Tôi là Hùng, người sẽ phụ trách lớp ta cho đến khi các em đi thi. Bây giờ chúng ta làm quen với nhau đã nhé. Nào, mời em ngồi bàn đầu. Em hãy tự giới thiệu về mình đi. Từ trên bục cao nhìn xuống, Hùng thấy bọn học sinh bắt đầu xì xẩm với nhau. Anh biết chúng đang nhìn anh với cặp mắt thất vọng. Cũng đúng thôi, với đôi nạng, hình ảnh người thầy đã giảm đi một nửa sự thuyết phục. Cậu bé ngồi bàn đầu đứng dậy. Thưa thầy, em là Dũng, học sinh lớp 12 chuyên toán tin trường chuyên Lê Hồng Phong ở Nam Định ạ. Cứ thế lần lượt 7 cô cậu học sinh đứng lên giới thiệu về mình. Đến cô bé cuối cùng, người thứ 8 đứng dậy. Mặt Hùng bỗng tái nhợt như bị trúng gió.
anh buột mồm thốt lên. Hà Phương? Cô bé tròn mắt ngạc nhiên. Thưa thầy, thầy biết mẹ em à? Hùng lúng túng một thoáng nhưng rất nhanh anh lấy lại được sự điềm tĩnh. Không, thầy nhầm. Nào em nói đi. Thưa thầy, em là Hà An, học lớp 11 trường Am của Hà Nội. Cảm ơn em ngồi xuống đi. Hùng nhìn cả lớp một lượt. 8 khuôn mặt thơ trẻ đang chăm chú nhìn anh. Anh biết, muốn thành công, anh phải lấy được lòng tin nơi bọn trẻ và phải làm cho bọn trẻ tin ở chính bản thân chúng nữa. Các em là những học sinh giỏi nhất đã vượt qua hàng nghìn học sinh khác để tập trung ở đây, chuẩn bị cho cuộc thi quốc tế về tin học. Bây giờ chúng ta phải vượt qua một cửa ải nữa. Đó là phải vượt qua hàng triệu học sinh trên toàn thế giới để giành lấy vinh quang cho đất nước mình. Tôi sẽ giúp các em vượt qua cửa ải này. Hùng dừng lại một chút quan sát những thay đổi trên gương mặt bọn trẻ. Anh thấy chúng nhìn nhau với ánh mắt nghi hoặc. Chưa thuyết phục lắm, anh thầm nghĩ. Anh quyết định thay đổi chiến thuật. Bây giờ tôi xin tự giới thiệu về mình. Tôi là Trần Hùng, tiến sĩ toán tin. Anh nghe thấy một tiếng ồ nhỏ phát ra từ phía bọn trẻ. Tôi lấy bằng tiến sĩ tại Đại học Harvard, Hoa Kỳ và được mời làm giáo sư giảng dạy ở đấy. Nhưng tôi đã từ chối và về đây để dạy các em. Anh lại nghe thấy tiếng ồ nữa của bọn trẻ. Ánh mắt của bọn chúng nhìn anh sáng rực, đầy ngưỡng mộ. Anh biết mình đã thắng trong hiệp 1. Anh cầm lấy viên phấn, vịn bàn đứng lên, nhảy lò cò, một bước lên bên bảng. Bây giờ chúng ta sẽ học bài đầu tiên, ma trận. Đến cuối buổi chiều, khi tiếng chuông hết giờ vang lên, anh để cho học sinh về hết, còn mình ngồi lại qua cửa sổ nhìn ra phía cổng trường. Giờ này sinh viên chưa tan lớp, chỉ có 8 học sinh luyện thi của bộ ở cổng trường. Cô bé Hà An đứng ngóng về phía cuối phố, chắc đang đợi mẹ đến đón. Một chiếc xe máy xịch đến, con tim Hùng bỗng loạn đi một nhịp. Anh thấy cô bé đang láu táu kể điều gì đấy cho mẹ. Hùng nhìn theo cho đến khi cái dáng hình thân quen khuất hẳn. Anh thở dài, nặng nề đứng dậy trở về nhà. Cả nhà ngồi quanh mâm cơm. Bữa cơm tối thật vui vẻ và đầm ấm. Đang ăn đột nhiên nhớ ra, Hùng bảo với bố. Bố này, con gái của Hà Phương đang học ở lớp của con đấy. Nghe cái tên Hà Phương, mặt mẹ Hùng cau lại. Bà dằn mạnh bát cơm. Con còn nhắc cái tên con người bạc bẽo ấy làm gì? Hai bố con nhìn nhau. Bố Hùng hơi lắc đầu. Thôi mà mẹ. Hùng năn nỉ. Có phải lỗi tại cô ấy đâu, tại mình đấy chứ. Tại mình? Đồ vô ơn. Mắt bà quắc lên. Bữa cơm đang vui vẻ bỗng trở thành tẻ ngắt. Miếng cơm bã ra trong miệng. Hùng buông bát đũa lẳng lặng đi về phòng mình. Trước khi cánh cửa khép lại, anh còn nghe thấy tiếng bố bảo với mẹ. Bà này, bà lại làm cho nó buồn rồi. Tôi nói nó vô ơn không đúng sao? Tiếng bà cự lại chồng. Không có con trai mình thì liệu nó còn sống để còn có chồng có con được hay không? Hùng ngồi xuống ghế, không hề có chủ ý. Tay anh cầm lên khung ảnh vẫn đang để trên bàn, đăm đăm nhìn cô gái trong ảnh. Một cảm giác buồn buồn, nhẹ nhẹ dâng lên tràn ngập trong hồn. Thời gian đã quá lâu, nỗi đau không còn là một nỗi đau cào xé. Nhưng thời gian tuy dài thế, nhưng vẫn chưa đủ làm lành hẳn vết thương lòng. Vết thương đã kín miệng, nhưng chưa kéo ra non, thỉnh thoảng vẫn rỉ chút nước vàng âm ỉ. Con người lạ thế, tình yêu lạ thế. Có đôi khi một chút buồn mênh mang lại làm ta thêm yêu quý cuộc đời. Cái ngày xưa của 10 mấy năm về trước chợt ùa về. Đấy là một mùa hè của năm cuối đại học. Hùng phải vào bệnh viện để chăm sóc mẹ đang nằm ở phòng cấp cứu. Anh ngồi đầu giường, cầm cái quạt nan phe phẩy quạt cho mẹ. Mắt thì lơ đãng nhìn ra ngoài hành lang bệnh viện. Anh thấy một chiếc băng ca đang được đẩy dọc theo hành lang về phía phòng mổ. Đi sau băng ca là một bà cụ đầu tóc rối bù, ánh mắt thất thần. Cửa phòng mổ đóng lại, bà lão ngồi trên chiếc ghế ngoài hành lang chờ đợi mà khóc rưng rức. Lòng cảm thấy bất nhẫn,
Hùng chống nạng đi đến chỗ bà cụ định an ủi bà mấy câu. Anh chưa kịp nói gì thì cửa phòng mổ mở ra. Bà lão chạy bổ về phía cánh cửa. Cô y tá phòng mổ bước ra nói với bà cụ: "Bà về huy động người nhà đến bệnh viện ngay. Nhóm máu của cháu bà là loại RH âm, một nhóm máu cực hiếm. Bệnh viện không có loại máu này mà lại cần nhiều đấy." Bà lão gần như khuỵu xuống mếu máo sau khi nghe cô y tá nói. "Trời ơi, tôi biết làm sao bây giờ. Bố mẹ nó thì đi công tác xa, mà họ hàng của chúng tôi có ai ở Hà Nội đâu." "RH âm hả chị?" Hùng hỏi lại cô y tá. Cô gái nhìn anh. "Anh RH âm à? Thế nhóm máu gì?" "Ồ, thế thì tốt quá rồi." Cô y tá reo lên rồi quay sang bà lão. "Chắc anh đây muốn bán máu. Cụ bàn với anh ấy về giá cả đi để cho chúng tôi còn lấy máu. Mà nhiều đấy." Tai Hùng đỏ bừng. Anh nhìn cô y tá lắc đầu. "Bán chác gì hả chị? Tôi thấy người gặp nạn thì cứu giúp thôi. Là hiến máu nhân đạo." Cô y tá trợn tròn mắt nhìn Hùng, rồi đưa mắt nhìn xuống chiếc chân bị tật nguyền của anh và đôi nạn. Bà cụ túm chặt lấy anh van vỉ. "Cháu ơi, cháu giúp bà với. Trời Phật sẽ phù hộ cho cháu." 15 phút sau, người ta đẩy anh ra bằng một chiếc băng ca. Anh đã phải cho gần 2 đơn vị máu mới có thể cứu sống được cô bé. Nhìn mặt Hùng tái nhợt nằm bất động trên chiếc băng ca, bà cụ nắm chặt lấy tay anh, nước mắt trào ra vì cảm động. "Cháu ơi, nếu cháu bà mà được cứu sống, nhất định bà sẽ gả nó cho cháu để đền cái ơn này." Môi Hùng nở một nụ cười nhợt nhạt. "Bà ơi, bà đừng nói thế. Ai người ta lấy cháu hả bà?" Nói rồi anh buồn bã nhìn xuống cái chân tật nguyền của mình. Hùng phải nằm ở nhà mất 2 hôm. Hôm thứ 3 anh đến bệnh viện thì đã thấy cô gái được chuyển xuống nằm ở chiếc giường ngay cạnh giường mẹ mình. Không hiểu do định mệnh hay như bà của cô gái đã nói, trời Phật sẽ phù hộ cho cháu. Thấy Hùng, bà cuống quýt dắt anh đến giường của cô gái. "Này cháu, đây là người đã cho cháu mạng sống đây." Nghe bà cụ nói, Hùng lại đỏ mặt. "À, bà bạn nói quá lên đấy." Cô gái nhìn anh, nói giọng cảm động. "Không phải là bà em nói quá đâu, mà đúng là như thế đấy. Em đã hỏi chuyện các bác sĩ. Em biết rằng bình thường không được phép lấy quá một đơn vị máu. Thế mà vì cứu em, anh đã cho em gần 2 đơn vị máu của mình. Em biết ơn anh nhiều lắm." Nghe cô gái nói, Hùng lại càng lúng túng hơn. Đã sắp thi tốt nghiệp đại học, nhưng vì mặc cảm với đôi chân tật nguyền của mình nên chưa một lần anh ngồi nói chuyện với một cô gái. Một sự rung cảm của tuổi trẻ đột ngột trào lên trong anh. Thu hết can đảm, anh nhìn thẳng vào mặt cô gái. Đôi mắt của họ gặp nhau chỉ một thoáng thôi. Không chịu nổi ánh mắt mạnh bạo đầy ngưỡng mộ của cô gái, anh cụp ngay mắt xuống và bắt gặp chiếc chân tật nguyền của mình. Một tiếng thở dài cứ trực buột ra. Cô gái chìa tay cho anh. Chúng mình kết bạn nhé. Em là Hà Phương, sinh viên sư phạm. Thế còn anh?" Anh rụt rè nắm lấy tay cô gái. Một luồng điện từ bàn tay cô gái truyền lan đi khắp cơ thể Hùng. Anh cảm thấy chơi vơi, một cảm giác kỳ diệu lắm mà không một ngôn từ nào có thể diễn tả được. Một cảm giác mà về sau, suốt cả cuộc đời mình, dù trải qua 100.000 cay đắng, trải qua 100.000 vui sướng, anh vẫn không làm sao quên được. Mình là Trần Hùng, sinh viên Bách Khoa." Hùng cứ thế ngồi lặng trước bàn miên man với những hồi tưởng. Cửa phòng mở, bố anh bước vào. Ông dừng lại cửa phòng đau xót nhìn đứa con trai đang thẫn thờ ngắm bức ảnh. Thời gian, ai bảo nó là liều thuốc màu nhiệm với mọi vết thương lòng. Một cảm giác có lỗi lại trào lên trong lòng ông. Tại mình đã không thể cho con một thân thể trọn vẹn. Ông cảm thấy rất giận bản thân mình. Ông đi lại phía con trai, đặt tay lên vai anh khẽ hỏi.
Con vẫn không quên được phải không? Hùng giật mình nhìn lên, bắt gặp ánh mắt đầy thương cảm của bố. Mọi cái cứng rắn đàn ông trong anh tan biến. Anh úp mặt vào lòng bố, khẽ khẽ gật đầu. Anh đã cố quên, và có nhiều khi anh đã tưởng rằng mình đã quên được, nhưng không phải. Gặp đứa con người yêu cũ, cái tình yêu mà anh đã dùng toàn bộ lý trí và niềm kiêu hãnh của đàn ông của mình để dìm nó xuống tận đáy lòng lại trỗi dậy. Tuy mong manh nhưng mãnh liệt. Con bé học hành thế nào? Dạ, con bé thông minh lắm bố ạ. Chỉ tiếc là nó mới học lớp 11 nên khối lượng kiến thức còn hơi ít so với các em học sinh khác. Thế con định thế nào? Hùng đắn đo một lúc rồi rụt rè hỏi bố. Con định bồi dưỡng thêm cho nó ở nhà, nhưng con lại sợ mẹ sẽ làm tổn thương con bé. Con nghĩ thế là phải đấy. Ông khẽ khẽ lắc đầu và thở dài nhẹ nhẹ. Mẹ sẽ còn căm giận cô ta cho đến khi nào con còn chưa chịu lấy vợ. Mà không phải là... Nói đến đây ông đột nhiên dừng lại. Hùng im lặng đợi ông nói tiếp, nhưng không thấy ông nói gì nữa. Anh ngẩng lên nhìn bố và thấy ông đang chăm chú nhìn mình. Trong con mắt ông, Hùng đọc thấy có một điều gì đó ông muốn hỏi mà không dám hỏi. Bố muốn hỏi điều gì có phải không? Ông gật đầu. Bố muốn hỏi con là không phải con định dùng cách này để trả thù mẹ con bé đấy chứ? Sao bố lại nghĩ như thế? Hùng kêu lên. Con yêu Hà Phương, kể cả bây giờ con vẫn yêu Hà Phương. Chưa bao giờ con căm giận cô ta cả. Thế thì tốt, thù hận và trả thù không bao giờ mang lại cho người ta hạnh phúc đâu con ạ. Ông vỗ vỗ vai con trai. Vả lại con bé cũng chịu quá nhiều những dằn vặt rồi. Con biết mà bố. Anh ôm chặt lấy bố, tin cậy nép đầu vào lòng bố. Gần 40 tuổi đầu, anh vẫn thấy mình cần bố biết bao. Cũng như mọi bận, về đến nhà là Hà An lại láo táo kể cho mẹ nghe mọi chuyện ở lớp. Từ chuyện bạn Dũng mãi chơi game không chịu làm bài tập, bị thầy mắng trong một trận, đến bạn Thúy bị kẻ trộm vào nhà lấy hết đồ đạc. Nhưng người nó kể nhiều nhất là thầy giáo của nó. Qua cái giọng điệu của con gái, Hạ Phương biết anh ta đã trở thành thần tượng của con bé. Thế thầy giáo của con có nói gì về con không? Hạ Phương hỏi con bé, mắt nó sáng rực. Dạ, thầy quý con nhất lớp đấy mẹ ạ. Thầy khen con thông minh, có những cách giải độc đáo. Thầy bảo chỉ tiếc rằng con mới học lớp 11 nên khối lượng kiến thức hơi ít so với các bạn. À mà con quên mất, thầy bảo từ tuần sau mỗi tuần thầy sẽ bồi dưỡng thêm cho con 2 buổi để con đuổi kịp trình độ của các bạn. Hạ Phương băn khoăn. Cô biết tiền dạy thêm của những giáo viên luyện thi đại học đã rất cao rồi. Đằng này lại là luyện thi quốc tế. Thế thầy giáo của con có bảo bao nhiêu tiền một buổi dạy thêm hay không? Hà An tức đỏ cả mặt. Nó cảm thấy mẹ đã xúc phạm vào thần tượng của nó. Con bé vùng vằng. Mẹ với bà cái gì cũng quy ra tiền. Thầy con mà vì tiền thì thầy đã trở lại làm giáo sư của trường Harvard rồi. Trên đời này có những thứ không thể mua được bằng tiền đâu. Một mũi dùi nóng bỏng xuyên suốt qua con tim Hạ Phương. Mặt mày xa sẩm, cô choáng váng ngồi vội xuống chiếc ghế. Mẹ làm sao thế? Con bé hoảng hốt kêu lên. Nó chạy vội về phía mẹ. Không, mẹ không sao. Mẹ chỉ hơi chóng mặt một chút. Con đi lấy cho mẹ cốc nước. Trên đời này có những thứ không thể mua được bằng tiền. Chính anh đã nói câu này khi mà mẹ cô quật 2 tập tiền trước mặt anh. Đây là 10 triệu. Số tiền này đủ mua toàn bộ số máu trong người cậu. Cậu hãy cầm lấy. Từ nay chúng tôi và cậu không nợ nần gì nhau cả. Còn định làm con rể tôi thì cậu đừng có mơ. Nói xong bà quay sang Hạ Phương. Đi về ngay. Bà túm lấy tay cô, lôi cô đi. Khoan đã thưa bác. Anh từ từ ngẩng lên, nhìn anh cô hoảng sợ. Vẻ mặt anh sắt đanh, đôi mắt mở to dữ dội. Cháu không có ý định bán máu kiếm tiền, càng không có ý định đổi tình yêu bằng máu. Lẽ ra cháu không nhận tiền, nhưng làm như vậy thì cả đời Hà Phương sẽ thấy áy náy.
cháu sẽ nhận số tiền bằng đúng giá máu cháu bán cho bệnh viện. Nói rồi anh rút mấy tờ trong tập tiền, còn lại anh đưa trả cho mẹ cô. Bác cầm lấy. Từ nay chúng ta không nợ nần gì nhau cả. Nhưng cháu muốn nói với bác điều này. Trên đời này có những thứ không thể mua được bằng tiền. Đó là sinh mạng và danh dự. Đấy là lần cuối cùng cô gặp anh. 1 tháng sau anh nhận được một học bổng du học bên Mỹ. Thời gian trôi cuồn cuộn, chớp mắt mà 10 mấy năm trời đã trôi qua. Anh đang ở đâu? Em đã nợ anh một mạng sống mà ở kiếp này em không sao trả nợ được. Có kiếp sau không? Để cho em dùng tình yêu của mình trả nợ cuộc đời anh. Khi con bé Hà An cầm cốc nước quay lại phòng, nó thấy mẹ đang nhìn như đóng đinh vào một điểm vô hình trên tường, vẻ mặt đờ đẫn. Nó vào trong phòng rồi mà mẹ nó vẫn không nhìn thấy nó. Hoảng sợ con bé lay lay mẹ. Mẹ làm sao thế? Hà Phương choàng tỉnh. Cô cầm lấy cốc nước, nhấp một ngụm rồi nói với con gái. Mẹ xin lỗi. Mẹ không có ý nghĩ xấu về thầy giáo của con đâu. Con thưa với thầy là mẹ xin gặp thầy một buổi có được không? Không được, con bé nói ngay. Để mẹ gặp thầy rồi mẹ lại nói chuyện về tiền nong làm xấu cả mặt con à? Ôi, con mình mới ngây thơ và trong trắng biết bao. Nó y như mình của 10 mấy năm về trước. Mình đã xấu hổ đến mức chỉ muốn tìm một lỗ nẻ nào đó để chui xuống đất khi mẹ nói chuyện trả tiền cho máu của anh. Và anh ơi, khi anh rút mấy tờ tiền trong cái tập tiền dày cổ kia và nói rằng để cho em khỏi áy náy, thì anh có biết không, chính hành động đó của anh đã hành hạ em suốt 10 mấy năm trời. Mẹ thề với con là mẹ sẽ không nói chuyện đến tiền nong, nhưng mẹ phải gặp để cảm ơn thầy giáo của con mới phải đạo chứ, đúng thế không nào? Con bé cắn chặt môi nhìn mẹ nghi ngại. Mẹ nói thật chứ? Thôi được, để mai con thử hỏi thầy xem sao. Hôm sau cô thực sự sửng sốt khi nghe con gái nói. Mẹ à, con hỏi thầy rồi nhưng thầy bảo bận lắm, không có thời gian để tiếp mẹ đâu. Thầy bảo là thầy xin lỗi mẹ, nhưng mẹ không cần phải đến để cảm ơn thầy đâu. Lại một người nữa có tính giống anh, cô thầm nghĩ. Ngày xưa em gặp anh thì được cứu sống, còn bây giờ con em được gặp một người tính giống anh thì việc gì sẽ xảy ra đây? Một cái gì đó rất mơ hồ vướng vào tâm trí của cô. Nhưng cô chắc chắn một điều, đó không phải là nỗi lo lắng. Những người có tính cách giống anh sẽ không bao giờ làm điều gì xấu xa với mọi người. Và rồi một ngày, cô bé Hà An xô cửa vào nhà reo to. Mẹ, con đã chính thức lọt vào đội tuyển đi thi quốc tế rồi. Nửa tháng nữa chúng con sẽ đi Anh. Mà mẹ biết không, thầy giáo của con là trưởng đoàn Việt Nam, còn nằm trong ban giám khảo và ra để thi nữa đấy. Con bé khoe với mẹ về thầy giáo của nó với một giọng đầy tự hào. Thế thì tối nay hai mẹ con mình phải đến nhà thầy để chúc mừng và cảm ơn thầy mới được. Không, thầy đi Anh sáng nay rồi. Thầy trong ban ra để thi nên phải đi trước. Rồi con bé đi Anh. Cả nhà phấp phỏng chờ đợi. Rồi niềm vui vỡ òa khi con bé gọi điện từ Anh về. Mẹ ơi, con được huy chương bạc rồi. Chiều thứ Bảy này chúng con về nước. Mẹ ra sân bay đón con nhé. Chiều thứ Bảy, Hà Phương thuê một chiếc taxi đi Nội Bài đón con. Sân bay bố trí cho đoàn đi thi quốc tế ra một cửa riêng. Ở cửa này chỉ có gia đình các học sinh đi thi và đám phóng viên tay lăm lăm máy ảnh chờ đợi. Cửa mở, đoàn dự thi tin học quốc tế xuất hiện. Anh... Hà Phương thốt kêu lên. Cô loạng choạng vịn vội vào cái cột cho khỏi ngã. Hùng cùng 4 đứa em học sinh của mình tươi cười vẫy chào mọi người đến đón. Ánh đèn flash chớp nhoáng. Mọi người ùa đến cánh cửa. Những cuộc phỏng vấn ngắn gọn, những bó hoa, những lời chúc mừng và những giọt nước mắt hạnh phúc. Hai hàng nước mắt của Hà Phương cũng từ từ ứa ra. Trong những giọt nước mắt ấy, giọt nào là giọt nước mắt vui mừng, giọt nào là giọt nước mắt đau đớn. Cô bé Hà An rẽ đám đông chạy về phía mẹ. Nó nắm tay lôi mẹ về phía đoàn của mình. Mẹ lại đây, con giới thiệu thầy con với mẹ.
đang mải trả lời phỏng vấn và những lời chúc mừng của mọi người. Đến khi quay lại, Hùng sững người khi thấy Hà Phương ở ngay bên cạnh. Hà Phương! Hùng thốt kêu lên, con bé ngạc nhiên. Thầy với mẹ biết nhau à? Hùng lúng túng một giây lát rồi rất nhanh chóng anh lấy lại được vẻ thản nhiên. Thầy với mẹ em biết nhau hồi học đại học. Nói rồi anh chìa tay cho cô. Chúc mừng em, con bé đạt giải 2, một huy chương bạc và một giải người có cách giải độc đáo. Hà Phương chìa tay ra cho anh. Một luồng điện từ bàn tay anh truyền lan đi khắp cơ thể cô. Cô cảm thấy chơi vơi. Một cảm giác kỳ diệu lắm mà không một ngôn từ nào có thể diễn tả được. Một cảm giác mà cô chưa bao giờ được biết đến, dù cho con đã lớn. Đấy là công của anh. Cô nói nhỏ giọng nghẹn nghẹn. Cuộc đời này em nợ anh nhiều quá. Phải suy nghĩ mất mấy ngày, Hà Phương mới dám đến nhà Hùng. Cô gõ cửa. Mẹ Hùng ra mở. Thấy cô, bà không nói gì, dập ngay cánh cửa lại. Tiếng Hùng trong nhà hỏi mẹ. Ai đấy hả mẹ? Không nghe thấy tiếng bà trả lời. Một lát sau Hùng ra mở cửa. Thấy cô, anh sượng sùng. Xin lỗi em, mẹ anh... Cô vội vã ngắt lời bằng một giọng buồn buồn. Không sao đâu anh, em đáng bị như thế. Thôi, vào nhà đi em. Họ vào trong nhà. Hùng lo ngại nhìn vẻ mặt lầm lì của mẹ. Anh đưa mắt về phía bố cầu cứu. Ông đứng lên tươi cười. Hà Phương đấy à? Lâu lắm rồi mới gặp. Ngồi đi cháu. Ông quay sang vợ. Bà gặp cô Liên chưa? Sáng nay cô Liên cho người đến báo bà cụ vừa bị ngã. Mẹ Hùng hốt hoảng đứng dậy. Sao ông không nói tôi sớm? Tôi phải sang ngay bên ấy đây. Ông đưa tôi đi nhé. Ông đứng lên bảo với Hà Phương. Cháu ngồi nói chuyện với Hùng. Bác phải đưa bác gái đi có việc tí. Hai ông bà đi rồi, Hà Phương mới bảo Hùng. Ta vào phòng của anh. Em muốn xem phòng của anh như thế nào. Họ vào phòng Hùng. Nhìn thấy tấm ảnh của mình để trên bàn làm việc. Lòng cô nhói buốt. Gần 20 năm rồi anh vẫn không quên được mình. Làm sao để anh quên được mình đây? Một cảm giác tội lỗi tràn ngập trong tâm hồn cô. Họ cứ im lặng ngồi bên nhau. Có quá nhiều điều muốn nói mà không thể nói. Em sống thế nào? Hạnh phúc chứ? Cô gái nhìn anh, ánh mắt u buồn như một lời trách móc. Hạnh phúc? Thế nào là hạnh phúc? Một ngôi nhà đầy đủ tiện nghi, một cuộc sống không phải lo về tiền bạc, một đứa con ngoan ngoãn, giỏi giang, đủ chưa? Chưa đủ, còn thiếu một thứ, tình yêu. Một thứ không hình, không bóng, hư vô hơn cả những gì hư vô nhất. Nhưng thiếu nó tất cả đều sẽ chết. Thiếu nó ngôi nhà to đẹp sẽ biến thành nhà mồ. Bữa ăn ngon sẽ biến thành vô vị, nhạt nhẽo. Từ khi có đứa con, em tưởng lấy tình yêu của con để thay thế cho tình yêu của anh. Nhưng không được. Tình yêu, một tình cảm không có một thứ gì có thể thay thế. Em thiếu nó. Vậy em có hạnh phúc không? Nhìn ánh mắt của Hà Phương, Hùng bỗng thấy ân hận. Tại sao mình lại đi hỏi em câu đó? Mình với em ai hạnh phúc hơn? Chắc chắn là mình rồi. Mình có thể sống với tình yêu của mình, với nỗi nhớ của mình mà không phải che giấu. Còn em có dám sống với tình yêu của em, nỗi nhớ của em không? Hay em phải che giấu đi tình cảm ấy trước chồng và con của mình? Em ơi, sao em khổ thế? Họ cứ nói chuyện với nhau như thế, như bằng một thứ ngôn ngữ không lời. Cả hai đều kìm nén. Cả hai đều muốn nhận về mình những thiệt thòi, đều muốn giấu đi những đau đớn của mình cho người kia yên dạ. Tình yêu lạ thế, chỉ muốn cho đi mà không muốn nhận về. Hạ Phương nhìn lên giá sách, bất chợt cô nhìn thấy một tờ giấy. Người cô run bắn lên trong một nỗi đau đớn đến cùng cực. Cô cầm tờ giấy ấy xuống rồi dở ra. Tờ giấy chứng nhận hiến máu nhân đạo và mấy tờ tiền.
Tất cả đã ố vàng theo năm tháng. Cô cắn chặt môi cố gắng ngăn những dòng nước mắt cứ trực trào ra. Anh cho em xin những thứ này. Đừng. Hùng hoảng hốt. Em đừng giữ nó, để anh đốt nó đi. Anh cố gắng giằng lại tờ giấy và những đồng tiền trong tay Hạ Phương, nhưng cô đã giấu nó ra đằng sau lưng. Không, em phải giữ những thứ này. Cô kiên quyết. Hùng nhìn cô phân trần. Anh cứ nghĩ anh sẽ không bao giờ gặp lại em nữa, nên anh mới giữ lại vật này. Nếu anh biết sẽ gặp lại em thì anh đã đốt nó đi rồi. Cô nhìn anh, đau đáu một nỗi đau, thăm thẳm một nỗi buồn. Cô nói nhỏ như là đang nói với chính mình. Anh có thể đốt chính trái tim mình được không? Rồi không thể kìm nén nổi mình, cô gục vào ngực anh, nước mắt lặng lẽ chảy. Anh ơi, lúc anh rút máu ra cứu sống cuộc đời em, thì cũng là lúc em giết chết cuộc đời anh. Em biết lấy gì để chuộc tội với anh đây? Hùng nâng đầu Hạ Phương lên, cái mạnh mẽ đàn ông đã trở lại. Em muốn chuộc tội anh bằng những dòng nước mắt này hay sao? Hùng cười lắc lắc cái đầu. Thôi, ta đừng nói đến chuyện cũ nữa. Mà con bé có biết về quan hệ của chúng ta không? Không, con bé chưa biết. Đừng nên cho nó biết về quan hệ của chúng ta. Họ đã cố gắng giấu con bé nhưng không được. Một buổi tối Hà Phương đang ngồi chấm bài thì con bé mở cửa vào. Nhìn con gái cô hoảng sợ, mặt nó bừng bừng tức giận. Có việc gì đấy con? Cô hỏi nó không trả lời, mà đặt mạnh trước mặt cô cuốn nhật ký của mình. Cô giật mình. Sao con dám đọc trộm nhật ký của mẹ? Mẹ! Con bé kêu lên. Con thất vọng về mẹ. Nói rồi nó òa khóc và bỏ chạy. Cô vội vàng đuổi theo kéo nó lại. Mẹ thề với con là mẹ chưa bao giờ làm điều gì có lỗi với bố và con. Con bé ngẩng lên nhìn mẹ với cặp mắt mọng nước. Thầy con mà có thể làm điều gì có lỗi với mẹ sao? Chỉ có mẹ có lỗi với thầy thôi. Rồi nó không nói gì nữa. Nhưng từ đấy nó bắt đầu đổi khác. Cái dễ nhìn thấy nhất là nó không nói chuyện với mẹ nữa. Ngày trước mỗi lần đi học về là nó láu táu kể cho mẹ nghe đủ thứ chuyện trên lớp. Nó có thể tâm sự với mẹ mọi thứ. Nhưng bây giờ thì nó tránh nói chuyện với mẹ. Đi học về là nó vào phòng của mình đóng cửa lại. Và đặc biệt không bao giờ nó sang nhà bà ngoại nữa. Hạ Phương đau đớn nhìn đứa con gái đang tuột dần khỏi vòng tay của mình mà cô không thể làm gì được. Cô biết ở cái lứa tuổi chưa phải là người lớn, nhưng cũng không phải là trẻ con của nó. Nó nhìn cuộc đời bằng một cặp mắt nghiêm khắc. Trong nó chỉ có hai từ đúng và sai. Và thật đau đớn cho cô. Và cũng là điều đau đớn cho nó, từ sai lại thuộc về cô, mẹ của chính nó. Biết nói gì với con đây? Vì chính cô cũng không biết nói gì về chính mình. Cô quyết định đốt cuốn nhật ký. Buổi chiều hôm đó, cô đang ngồi đốt cuốn nhật ký của mình ở ngoài sân thì con bé về. Nó nhìn cô không nói gì. Nó vào phòng cô, một lúc sau mang ra cho cô tờ giấy chứng nhận hiến máu nhân đạo và những tờ tiền. Sao mẹ không đốt nốt tờ giấy này và những tờ tiền độc ác của bà ngoại? Đốt hết cả đi cho lòng được thanh thản. Hạ Phương ngã ngồi xuống sân. Trời ơi, nó học đâu ra được cái giọng nói cay độc ấy. Không thể chịu đựng nổi và bất lực, cô đành đến tìm gặp Hùng. Cô kể lại cho anh nghe hết mọi chuyện rồi nói. Bây giờ chỉ có anh mới cứu được em thôi. Hùng thở dài. Thôi được rồi, để anh nói chuyện với nó. Tối hôm sau cả nhà đang ngồi ăn cơm thì có chuông điện thoại. Hạ Phương đứng lên nhấc máy rồi quay sang con gái. Thầy Hùng muốn nói chuyện với con này. Thế à? Mắt con bé sáng rực. Nó bỏ vội bát cơm xuống chạy đến cầm máy. Hạ Phương ăn cơm nhưng cố lắng tai nghe xem con bé nói gì. Chỉ thấy nó vâng liên tục. Rồi cô nghe thấy nó nói. 8 giờ tối nay à? Vâng, phải xin phép mẹ ạ. Có cần phải thế không hả thầy? Lắng đi một lúc rồi cô thấy nó vâng một tiếng ỉu xìu.
Cơm xong nó vội vàng đi rửa bát đũa. Thỉnh thoảng cô lại thấy nó liếc nhìn chiếc đồng hồ. Gần 8 giờ. Cô thấy nó tần ngần rồi lần lần đến gần mình. Cô cười thầm nhưng cứ lờ đi. Mẹ. Lâu lắm rồi cô mới lại được nghe tiếng mẹ từ miệng con. Người cô rung lên vì cảm xúc. Gì thế con? Dạ, thầy giáo con hẹn con đến nhà. Mẹ cho phép chứ ạ? Con đi đi. Nó chỉ đợi có thế là lao vội ra ngoài cửa. Không biết anh đã nói với nó những gì, nhưng hôm sau với mẹ, nó bắt đầu thay đổi. Không thể nói là giống như ngày xưa, nhưng khoảng cách giữa hai mẹ con đã thu hẹp rất nhiều. Em lại mắc nợ anh lần nữa. Cô cay đắng nghĩ thầm. Sau khi thi quốc tế về, lớp luyện thi giải tán, Hùng không còn dạy con bé nữa, nhưng thỉnh thoảng nó vẫn đến nhà anh hỏi bài. Thời gian trôi đi vùn vụt, chẳng mấy chốc mà lớp 12 đã qua đi. Một buổi sáng Hùng gọi điện đến nhà cô báo tin. Con bé nhận được một suất học bổng của chính phủ Mỹ. Nó sẽ học tại trường Đại học Cornell, một trường nổi tiếng ở Mỹ. Cô lặng đi vì sung sướng và cảm động. Cô biết suất học bổng này không phải chỉ bằng tài năng của con gái mình là có thể nhận được. Em lại mắc nợ anh rồi. Đến tối vào giữa bữa ăn, cô thông báo tin này với cả nhà. Mọi người reo lên sung sướng. Nhưng con bé thì mặt tỉnh như không. Nó tuyên bố giọng giáo hoảnh. Con không đi Mỹ đâu. Con sẽ vào học khoa tin trường Đại học Tổng hợp. Hạ Phương choáng váng. Bây giờ thì cô hiểu cái gì đã xảy ra bên trong con bé. Khoa tin trường Đại học Tổng hợp là khoa mà chính anh làm trưởng khoa. Đến tối khi mọi người đi ngủ, cô vào phòng con bé. Hình như là nó biết cô sẽ vào. Nó nhìn cô chờ đợi với một vẻ mặt căng thẳng. Cô ngồi xuống giường nhẹ nhàng hỏi con. Con quyết định vào trường Đại học Tổng hợp ấy thật à? Vâng. Con bé trả lời cô với vẻ mặt kiên quyết. Có phải là vì... Đến đây cô ngập ngừng không biết mình nên nói như thế nào. Nhưng con bé nói ngay. Vâng. Mẹ phản đối sao? Hà Phương ngồi ngây người ra không biết trả lời con như thế nào. Cô biết ở lứa tuổi của nó mọi thứ đều mong manh, rất dễ đổ vỡ. Mọi suy nghĩ và tình cảm của con bé đều được xây dựng trên một màu hồng rực rỡ của cổ tích và huyền thoại. Nếu không cẩn thận để cho niềm tin của nó sụp đổ, thì rất có thể con cô sẽ trở thành một kẻ tàn phế về tâm hồn. Nhưng là một người mẹ, cô hiểu những gì sẽ chờ đợi con bé ở phía trước. Đợi mãi không thấy mẹ trả lời, con bé hỏi tiếp. Chẳng lẽ mẹ lại giống bà ngoại sao? Cô thoáng rùng mình. Có một cái gì đó không ổn ở đây. Cô túm chặt lấy vai con hỏi nét mặt nghiêm nghị. Mẹ muốn hỏi con làm điều ấy vì con yêu thầy hay vì... Cô chưa kịp nói thì con bé đã trả lời ngay. Vì cả hai. Con yêu thầy và con cũng muốn thay mẹ trả nợ cho thầy. Hạ Phương ôm chặt lấy con. Nước mắt cô chảy dài. Một lúc sau cô nặng nề đứng dậy. Nếu vì con yêu thầy thì mẹ đồng ý. Nhưng nếu vì con muốn thay mẹ trả nợ cho thầy thì mẹ không cần con làm điều này. Và thầy con càng không cần. Đến lượt con bé sững sờ. Nó không ngờ mẹ lại đồng ý. Nó ôm chặt lấy mẹ. Mẹ! Nó kêu lên một tiếng nhỏ. Em điên à? Sao em lại đồng ý? Hùng quát lên. Hà Phương lúng túng. Nhưng em còn biết nói gì với con bé đây? Liệu em có thể nói không được với nó không? Trong lúc anh tốt như vậy và em mắc nợ anh nhiều như vậy, em định dùng con bé để gắn nợ cho anh sao? Câu hỏi của Hùng sắc như một lưỡi dao làm cô giận hết cả người. Không, em... Hùng cắt ngang lời cô. Anh không cần em thương hại. Anh không cần lấy vợ. Anh không lấy vợ là vì anh chưa muốn lấy vợ, chứ không phải là anh không thể lấy được vợ. Em gọi nó đến đây, anh sẽ nói chuyện với nó. Anh đưa di động cho cô bấm máy. Khi tiếng con bé vang lên trong điện thoại thì anh giằng lấy máy. Alo, Hà An hả? Thầy Hùng đây, em có bận không?
Bây giờ em có thể đến nhà thầy được không? Đến ngay nhá, thầy đợi. Hùng tắt máy xong quay lại bảo với cô. Tí nữa con bé đến đây, anh có hỏi gì thì em cứ sự thật mà nói nhá. Con bé đến, nó sững người khi nhìn thấy mẹ. Hùng tươi cười chỉ vào cái ghế. Ngồi xuống đây cô trò. Thầy nghe mẹ em nói em yêu thầy, có đúng vậy không? Con bé lườm mẹ một cái đầy thù hận, mặt nó đanh lại. Vâng. Và mẹ em cũng đã đồng ý chứ? Vâng. Hùng im lặng một lúc. Đột nhiên anh quay sang hỏi Hà Phương. Trước mặt con gái em hãy nói cho anh biết em còn yêu anh không? Con bé nắm lấy mép bàn, những ngón tay của nó bấu vào mép bàn khiến nó trở thành trắng bệch. Nét mặt nó căng thẳng. Nó chăm chăm nhìn mẹ đợi một câu trả lời. Hà Phương cúi đầu nói như ngạt thở. Có, em vẫn còn yêu anh. Anh quay sang con bé. Em nghe rõ chưa? Mẹ em yêu thầy. Nếu em cũng yêu thầy thì liệu em có dám san sẻ tình yêu của em với mẹ hay không? Con bé im lặng suy nghĩ một lúc, rồi nó gật đầu quyết liệt. Hùng cười kéo con bé vào lòng. Con ơi, thế thì đấy không phải là tình yêu rồi, mà chỉ là một thứ tương tự tình yêu thôi con ạ. Con biết vì sao không? Vì tình yêu là thứ duy nhất không thể san sẻ, cho dù là hai mẹ con. Con bé bặm môi suy nghĩ một lúc, mặt nó dần dần đỏ bừng. Nó gỡ tay Hùng ra rồi vùng bỏ chạy. Hà An! Hà Phương gọi với theo. Cô định đuổi theo con bé nhưng Hùng ngăn lại. Em cứ kệ nó nghĩ ra rồi đấy, và nó đang xấu hổ. Em lại mắc nợ anh rồi. Cô nói nhỏ. Hùng cười nhìn xoáy vào mặt cô. Bây giờ thì anh định đòi nợ em đây. Cô dùng mình sợ hãi. Anh định đòi nợ bằng cách nào? Hùng im lặng chống ngực cô nện liên hồi. Bằng một nụ cười. Chả lẽ em lại không biết là chỉ khi nào em cảm thấy hạnh phúc thì anh mới thấy mình thanh thản sao? Nào, bây giờ em hãy nhìn anh và cười lên. Cô nhìn anh và nở một nụ cười. Mọi giông tố trong cuộc đời cuối cùng sẽ tan, và ánh bình minh sẽ ló dạng. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Cuộc gặp gỡ định mệnh của cố tác giả Nguyễn Thế Duyên. Đây như là một lời tri ân xin gửi đến nhà văn. Chúc cho tác giả nhà văn Nguyễn Thế Duyên của chúng ta phiêu diêu miền cực lạc. Quý vị thân mến, sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như mọi người cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.